đầu tiên là khách hàng sẽ đi vào khách sạn và hệ thống nhận dạng sẽ bắt đầu nhận khách hàng. Rồi lúc này thì khách hàng này là khách hàng mới, thì đi vào thì hệ thống nhận dạng sẽ ra về kết quả đây là một khách hàng mới. Rồi chúng ta bắt đầu thêm dữ liệu cho khách hàng mới này. Nhào chọn phần khách hàng, chọn thêm khách hàng mới, chúng ta nhập tên vào với tên là Hiếu, họ là Lê, là Minh. Rồi chúng ta sẽ chọn những thông tin cơ bản như là giới tính, trạng thái kết hôn, và chọn vào phân khúc khách hàng mới. Chúng ta nhập số chứng minh nhân dân, rồi nhập ngày ngày làm chứng minh nhân dân, rồi tỉnh thành. Rồi chúng ta sẽ nhập số điện thoại, rồi chúng ta lưu khách hàng này lại, rồi chúng ta sẽ thêm khách hàng thành công. Rồi nhưng mà lúc này thì khách hàng vẫn chưa có avatar, nếu mà hệ thống khách hàng đi vào hệ thống thì vẫn nhận diện là một khách mới, vẫn chưa có dữ liệu. Thì để hệ thống nhận diện được khách hàng thì chúng ta phải thêm avatar cho khách hàng đó. Rồi ta lưu lại. Rồi lúc này thì dữ liệu khách hàng đã được update avatar, và khi khách hàng đi vào thì hệ thống sẽ nhận dạng đây là một khách mới. Để bắt đầu check in khách hàng mới thì khách hàng sẽ đi vào hệ thống nhận dạng. Lúc này hệ thống nhận dạng được có một vị khách mới tên là Lê Minh Hiếu. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu check in cho khách hàng. Chúng ta sẽ chọn một cái phòng và chọn check in. Chúng ta chọn thêm khách hàng. Lúc này thì danh sách khách hàng mà thêm bằng hệ thống nhận dạng thì vẫn chưa có. Chúng ta có hai chế độ là chế độ thêm tất cả khách hàng hoặc là dùng nhận dạng. Lúc này chúng ta quay trở lại thì chúng ta đã có danh sách khách hàng mới ở đây bằng phương pháp nhận dạng, thì chúng ta chọn vị khách đó vào, sau đó chúng ta chọn sale. Thì lúc này khi mà khách hàng đi vào lại hệ thống thì nó sẽ hiện là vị khách này đang ở phòng nào, rồi tương ứng với cái phòng mà khách hàng đó đã check in. Khi mà một khách cũ đã quay lại khách sạn thì khi khách cũ đó đi vào hệ thống thì hệ thống nhận dạng và sẽ trả về là khách hàng này là khách hàng đang trở lại và chưa có phòng nào hết, chưa có check in, chưa có booking. Thì chúng ta bắt đầu thực hiện booking cho khách này. Chúng ta chọn một phòng, ví dụ ở đây chúng ta chọn phòng 1103, chúng ta chọn booking, chọn thêm khách. Lúc này thì hệ thống nhận dạng đã nhận được một khách tên là Lê Hoàng Nhí, chúng ta chọn vào, rồi chúng ta chọn sale lại. Thì lúc này hệ thống báo là đã booking thành công, và cái phòng booking là phòng 1103 với khách hàng là Lê Hoàng Nhí. Sau đó chúng ta trở lại hệ thống nhận dạng, thì lúc này hệ thống nhận dạng sẽ trả về thông tin là khách Lê Hoàng Nhí đã booking ở phòng 1103. Rồi sau đó chúng ta thực hiện check in cho khách hàng đã booking, thì chúng ta chọn vào phòng đó và chọn check in. Rồi thì lúc này trên hệ thống đã cập nhật là khách hàng Lê Hoàng Nhí đã check in ở phòng 1103, và khi khách hàng này trở về hệ thống nhận dạng thì lúc này là hệ thống đã báo thông tin là khách hàng này đang ở khách sạn phòng 1103. Rồi lúc này thì thông tin về tour blacklist thì vẫn chưa có gì hết. Để thêm một thông tin về service thì chúng ta sẽ chọn vào phòng đó, chọn một cái service, chọn add new service item. Rồi chúng ta chọn một service bất kỳ, ví dụ như là chúng ta chọn bicycle rental, chúng ta chọn số lượng là 1 và chọn ngày là ngày 2. Ok, ta save lại. Rồi thì lúc này chúng ta sẽ khách hàng sẽ đi vào hệ thống nhận dạng. Thì lúc này là hệ thống nó cập nhật là khách hàng này đã có một cái service list mới, đó là bicycle rental vào ngày 2 tháng 2.
khi một khách hàng đã check in và xuất hiện trước hệ thống nhận diện khách hàng thì hệ thống sẽ nhận diện ra khách hàng đó và số thông tin. Thì lúc này ở đây khách hàng này đang ở phòng 1105, ngày check in và ngày check out. Ở đây khách hàng này có hai cái tour, là tour Ngũ Hành Sơn đã tham gia, đã hoàn thành, và một cái tour Hội An sắp diễn ra vào tối ngày 2 tháng 2. Khách sau khi check in thì khi đứng trước hệ thống nhận diện khách hàng thì hệ thống lúc này sẽ nhận dạng là có vị khách tên là Hậu Quốc An đang ở phòng 2013 và chưa có sử dụng một cái đồ dùng nào cả. Chúng ta bắt đầu thực hiện việc cập nhật đồ dùng cho khách hàng. Chọn phòng, chúng ta sẽ vào phần mềm của nhân viên phục vụ phòng, chọn phòng đó và chúng ta sử dụng chúng ta update cái đồ ăn và thức uống của phòng đó. Ví dụ như ở đây chúng ta chọn là bánh lây một cái, chúng ta lưu lại và tiếp tục là chúng ta chọn thêm một lon Red Bull và lưu lại. Rồi chúng ta trở về cái phần mềm của Tiếp Tân. Thì lúc này khi mà khách hàng đứng trước hệ thống nhận dạng thì hệ thống sẽ update. Ở đây hệ thống update cho chúng ta biết là khách hàng đã sử dụng được hai thứ, đó là một bánh lây và một Red Bull. Khi khách hàng có dự định check out vào ngày hôm đó thì khách hàng đó sẽ đi xuống phòng lễ tân và hệ thống nhận dạng sẽ bắt đầu nhận dạng khách hàng. Sau khi khách hàng được nhận dạng thì thông tin của khách hàng sẽ được hiện ra là khách hàng đó đang ở ngay phòng 1106 và ngày check in là ngày 1 tháng 2 và ngày check out là ngày 2 tháng 2. Nhưng lúc này đang là 3 giờ 46 phút ngày 2 tháng 2 cho nên là khách hàng này đã bị trễ. Rồi chúng ta sẽ thực hiện check out cho khách hàng đó. Rồi chúng ta chọn payment, chọn confirm payment. Rồi lúc này thì khách hàng đã được check out thành công. Và sau khi khách hàng này đối với hệ thống thì khách hàng này sẽ không còn thông tin về phòng nữa mà chỉ là khách hàng đã bị tên. Khi một khách hàng đi vào hệ thống nhận dạng để hỗ trợ cho security thì lúc này là khách hàng này đã bị liệt vào blacklist và có level là low. Thì lúc này là cái khung hiện màu vàng thì vẫn ở mức độ chấp nhận được. Tiếp tục với một khách khác, khi hệ thống nhận dạng thì khách này cũng đã bị liệt vào blacklist nhưng ở mức độ bình thường và hệ thống cũng không cảnh báo quá độ, chỉ hơn một mức ở phần low. Tiếp tục với một vị khách khi đi vào hệ thống nhận dạng của khách sạn thì khách sạn nhận diện ra đây là một vị khách đã bị liệt vào trong blacklist. Lúc này blacklist show ra là khách hàng này đang ở mức độ cao, cần được cảnh báo. Tiếp tục với một khách khác khi đi vào hệ thống nhận dạng thì lúc này hệ thống nhận dạng được khách hàng này với blacklist mức độ rất là cao, cần nghiêm cấm vào khách sạn.